dưới này ít ngon hả? Bánh ít đó. Rồi cả đem bánh gì? Bánh dưa hôm trước á. Dạ còn nửa tô cháo rồi. Em cháo hả? Nửa tô rồi. Hiền đang ở nhà hả? Có làm không? Tối nay hình như là không làm hả? Đây là đi dạy không có làm một bên nữa hả? Dạy tuần có 2 buổi à? Thế là ban ngày mà. Dạy gì? Dạy lớp 5 á, dạy toán á. My dạy cũng được mà. Nhưng mà người ta không có nhận mình. Tại sao Huyền lại được nhận? Thì nó làm cà phê để chị cũ á. Chị nhờ dạy bé. À là từ cà phê ra hả? Giỏi vậy. Huyền cũng ra giỏi chứ bộ. Em học khách nè, có cô khách. À. Huyền có bị nợ môn không? Hình như là có trước một môn đó bạn nè. Nợ môn là chưa cái gì hết. Sao? Còn không biết là cái ngành đó nó khó hay không. Chứ hồi xưa mà những người cố gắng á, không có nợ môn. Bạn của mình nó cố gắng, thực sự cố gắng luôn, nó học mà nó đau luôn á. Nó phải phấn đấu rồi nó được học bổng. Hồi xưa mình chọn con đường kia, mình vẫn đi chơi với những người bạn học giỏi.